Bà chủ ơi, tính tiền cho em với. Dạ. Bác chú một tô bột giờ 35.000, một tô bột nở 20.000 là 55.000. Ôi con chim này giỏi quá, biết tính tiền luôn. Dạ, cho mẹ con dạy đó. Em đang tán tỉnh tôi à? Không, tôi đang thử vai làm bạn trai của em đấy. Trời ơi. Người đẹp, em độc thân hay chị giả vờ? Em đang tán tỉnh tôi à? Không, tôi đang thử vai làm bạn trai của em đấy. Trời ơi.